Trên bầu trời, nơi tốc độ có thể vượt gấp 3 lần âm thanh, một chi tiết tưởng chừng nhỏ bé lại quyết định sống còn của cả cỗ máy chiến đấu, đinh tán. Bạn có bao giờ tự hỏi, vì sao những chiếc tiêm kích hiện đại với công nghệ tối tân, giá hàng trăm triệu đô, lại không hàn liền thân vỏ mà phải gắn hàng trăm nghìn chiếc đinh tán nhỏ bé? Vì sao trên Su-57 của Nga, dấu vết đinh tán vẫn dễ dàng nhận thấy, trong khi F-35 của Mỹ lại trông mượt mà như thể chẳng hề có mối ghép nào? Phải chăng đây là bí mật công nghệ ẩn giấu, hay đơn giản chỉ là triết lý thiết kế khác biệt? Câu trả lời sẽ khiến bạn bất ngờ. Hãy cùng Hồ Sơ Quân giới khám phá sự thật đằng sau những chiếc đinh tán tưởng chừng vô tri này, và đừng quên nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những phân tích quân sự hấp dẫn tiếp theo. Trên hành trình phát triển của hàng không quân sự, có những cột mốc lịch sử cho thấy lựa chọn công nghệ không chỉ là vấn đề kỹ thuật, mà còn phản ánh triết lý và bối cảnh chính trị của từng quốc gia. Một trong những minh chứng rõ ràng nhất chính là cuộc chạy đua tốc độ giữa Liên Xô và Mỹ trong thời kỳ chiến tranh lạnh, khi MiG-25 và SR-71 ra đời. Đây cũng là lúc câu chuyện về hàn và tán đinh bộc lộ toàn bộ ưu khuyết điểm của chúng. Đầu thập niên 1960, khi Mỹ công bố dự án máy bay trinh sát SR-71 Blackbird có thể bay ở tốc độ hành trình Mach 3.2 và ở độ cao trên 25.000 mét, toàn bộ cục diện chiến lược thay đổi. Một chiếc máy bay như vậy gần như không thể bị đánh chặn bởi bất kỳ loại tiêm kích nào thời bấy giờ. Đối với Liên Xô, đây là thách thức trực tiếp tới an ninh quốc gia, buộc họ phải tìm ra giải pháp đối trọng trong thời gian ngắn nhất. Kết quả là sự ra đời của MiG-25, chiếc tiêm kích đánh chặn huyền thoại, được thiết kế với mục tiêu duy nhất, bay nhanh hơn đối thủ. Các kỹ sư Liên Xô khi ấy đứng trước bài toán nan giải. Nếu muốn vượt qua SR-71, máy bay của họ buộc phải sở hữu tốc độ siêu vượt âm. Nhưng khi một khối kim loại khổng lồ lao đi trong không khí với vận tốc Mach 2.8 đến Mach 3, ma sát với không khí tạo ra một lượng nhiệt khổng lồ. Với trình độ vật liệu của thời điểm đó, nguy cơ thân máy bay biến dạng hoặc phát nổ trong khi bay là hoàn toàn có thật. Giữa lúc bế tắc, một ý tưởng táo bạo được đưa ra, sử dụng thép không gỉ để chế tạo khung thân chính. Loại vật liệu này có ưu điểm chịu nhiệt tốt, chống ăn mòn cao, và quan trọng hơn là có thể gia công hàng loạt với chi phí hợp lý. Thế nhưng, mặt trái cũng rất khốc liệt. Thép không gỉ nặng hơn nhiều so với hợp kim nhôm hoặc titan. Khi toàn bộ khung thân làm bằng thép, trọng lượng của MiG-25 trở nên đồ sộ, kéo theo hàng loạt hạn chế về khả năng cơ động, tầm hoạt động và tuổi thọ động cơ. Hơn thế, trong điều kiện bay cực hạn, nhiệt độ bề mặt ngoài có thể vượt 1000 độ C. Để ngăn buồng lái biến thành lò nướng, Liên Xô phải thiết kế hệ thống làm mát đặc biệt. Nhờ đó, không khí đưa vào buồng lái hạ xuống 50 đến 70 độ C, nhưng ngay cả vậy, phi công vẫn phải chịu đựng điều kiện khắc nghiệt tương đương một phòng xông hơi. Chỉ khác là trong khi họ đang điều khiển một cỗ máy thép khổng lồ lao đi gần gấp 3 lần tốc độ âm thanh. Dù vậy, MiG-25 vẫn là một kỳ tích công nghệ. Nó lập hàng chục kỷ lục thế giới, bao gồm trần bay tuyệt đối hơn 37.000 mét và tốc độ tối đa Mach 3.2. Nhưng những thành tích này chỉ có giá trị biểu tượng. Trong thực tế, nếu duy trì tốc độ Mach 3 quá lâu, động cơ Tumansky R-15 sẽ nhanh chóng hỏng hóc hoặc thậm chí phát nổ. Tốc độ tối đa chỉ là giới hạn kỹ thuật chứ không phải tốc độ hành trình. Điều này biến MiG-25 trở thành một vũ khí chính trị nhiều hơn là một nền tảng bền vững. Trong khi đó, Mỹ với SR-71 lại đi theo hướng hoàn toàn khác. Thay vì sử dụng thép, họ chọn hợp kim titan cho phần lớn thân vỏ, chiếm tới hơn 80% trọng lượng cấu trúc. Đây là lựa chọn cực kỳ táo bạo và khó khăn. Titan có tính chất cơ học vượt trội, nhẹ hơn thép nhưng chịu nhiệt tốt, lý tưởng cho bay siêu âm. Tuy nhiên, titan cực khó gia công, chi phí cao và nguồn cung hiếm. Thậm chí, để duy trì sản xuất SR-71, Mỹ đã phải mua titan thông qua các công ty trung gian từ chính Liên Xô, đối thủ của họ. Đổi lại, SR-71 trở thành một biểu tượng của sự bền vững công nghệ. Máy bay này có thể bay hành trình ổn định ở Mach 3.2 trong hàng giờ liền, điều mà MiG-25 không thể. Trong suốt quá trình hoạt động, SR-71 gần như bất khả xâm phạm, chưa từng bị bắn hạ, bất chấp hàng trăm quả tên lửa đối phương đã được phóng đi để chặn nó. Đây là minh chứng rõ ràng cho sự khác biệt giữa một giải pháp tình thế, MiG-25 với thép và hàn, và một giải pháp mang tính chiến lược lâu dài, SR-71 với titan và tán đinh chính xác. Khi nhìn lại, MiG-25 vẫn là một thành tựu vĩ đại của Liên Xô, bởi họ đã kịp tạo ra một máy bay vượt qua giới hạn công nghệ trong thời gian rất ngắn. Nhưng những hạn chế cũng phơi bày, tuổi thọ động cơ thấp, tầm bay ngắn, khả năng cơ động hạn chế. Trong khi đó, SR-71 không chỉ là một máy bay trinh sát, mà còn là minh chứng cho việc đầu tư vào vật liệu tiên tiến và công nghệ gia công chính xác, dù tốn kém, nhưng đem lại lợi ích lâu dài. Chính ở giai đoạn này, sự khác biệt giữa hàn và tán đinh cũng bộc lộ. MiG-25 phải dựa vào hàn thép không gỉ để lắp ráp, còn SR-71 áp dụng titan cùng kỹ thuật tán đinh,
tạo nên khung thân vừa nhẹ, vừa chịu nhiệt, vừa bền vững. Một bên ưu tiên tiến độ và số lượng sản xuất, một bên ưu tiên chất lượng và độ tin cậy lâu dài. Đây là bài học mở đầu cho sự phát triển của hàng không quân sự hiện đại. Hàn có thể nhanh chóng, rẻ và kín khít, nhưng khi đối mặt với yêu cầu khắt khe của vỏ máy bay mỏng, tải trọng lớn và nhiệt độ cực hạn, nó bộc lộ hạn chế chết người. Tán đinh, ngược lại, mang đến sự tin cậy, ổn định và khả năng duy trì trong thời gian dài. Câu chuyện của MiG-25 và SR-71 chính là minh chứng rõ ràng nhất cho điều này, đặt nền móng cho các thế hệ chiến đấu cơ sau này. Khi nhắc đến công nghệ chế tạo máy bay, nhiều người thường nghĩ ngay đến những dây chuyền hàn tự động hóa hiện đại, nơi các mối nối liền mạch tạo nên một khối thống nhất. Thế nhưng trong ngành hàng không quân sự, câu chuyện lại khác. Ở đây, những chi tiết tưởng chừng cổ điển như đinh tán vẫn giữ vai trò trung tâm. Để hiểu rõ tại sao, cần đi sâu vào những ưu thế kỹ thuật mà tán đinh mang lại so với hàn, đặc biệt trong điều kiện khắc nghiệt của máy bay chiến đấu. Trước hết, hãy hình dung lớp vỏ máy bay chiến đấu. Nó thường được thiết kế rất mỏng, chỉ khoảng 2 mm, chủ yếu bằng hợp kim nhôm hoặc hợp kim titan. Đây là lựa chọn để giảm tối đa trọng lượng, giúp máy bay bay nhanh hơn, xa hơn, tiết kiệm nhiên liệu hơn. Nhưng cũng chính vì độ mỏng này mà quá trình hàn trở nên vô cùng khó khăn. Hàn yêu cầu làm nóng chảy vật liệu tại điểm nối, và với nhôm hay titan, khả năng chịu nhiệt không cao, rất dễ dẫn đến biến dạng, nứt gãy hoặc thay đổi cấu trúc kim loại. Một sai lệch nhỏ của thợ hàn có thể tạo ra khuyết điểm lớn, khiến toàn bộ tấm vỏ mất đi tính đồng nhất. Điều này đặc biệt nguy hiểm khi sản xuất hàng loạt, nơi mỗi chi tiết đều phải đảm bảo độ chính xác tuyệt đối. Trong khi đó, tán đinh gần như loại bỏ hoàn toàn nguy cơ này. Mối nối đinh tán không phụ thuộc nhiều vào tay nghề cá nhân. Đinh tán được sản xuất hàng loạt bằng công nghệ công nghiệp, với độ chính xác tới mức micromet. Khi lắp ráp, kỹ sư chỉ cần khoan lỗ sẵn và dùng súng tán cố định. Mối nối hình thành nhờ cơ chế cơ khí chứ không phải biến đổi nhiệt, nhờ vậy hạn chế tối đa việc làm thay đổi tính chất kim loại. Điều này khiến tán đinh trở thành giải pháp đáng tin cậy hơn nhiều trong sản xuất quy mô lớn, nơi tính đồng đều là yếu tố sống còn. Một ưu điểm khác nổi bật là độ bền mỏi. Máy bay chiến đấu không chỉ chịu lực nâng và lực kéo khi bay, mà còn đối mặt với những dao động cực lớn từ động cơ phản lực, từ thay đổi áp suất khí quyển và từ các thao tác cơ động gấp khúc ở vận tốc siêu âm. Trong điều kiện như vậy, mối hàn thường nhanh chóng xuống cấp. Chỉ cần một vết nứt nhỏ hình thành tại vùng hàn, nó có thể lan rộng theo thời gian, gây ra rủi ro nghiêm trọng về an toàn. Ngược lại, đinh tán có khả năng chịu lực cục bộ rất lớn, tới khoảng 11 tấn trên diện tích chỉ 1 cm vuông, đồng thời chống rung động và ngăn sự lan truyền của vết nứt. Điều này khiến vùng liên kết bằng đinh tán ổn định và bền vững hơn nhiều, dù trong môi trường khai thác khắc nghiệt. Khía cạnh bảo dưỡng cũng là một điểm cộng cực lớn của tán đinh. Một chiếc máy bay chiến đấu thường có tuổi thọ khai thác từ 10 đến 20 năm. Trong suốt quãng thời gian đó, lớp vỏ ngoài phải liên tục chịu tác động của gió, mưa, bức xạ mặt trời, cũng như sự mài mòn cơ học. Nếu lớp vỏ được hàn liền khối, khi xuất hiện vết nứt, giải pháp duy nhất là thay thế toàn bộ tấm vật liệu, dẫn đến chi phí bảo dưỡng rất cao. Chưa kể, việc tháo lắp để kiểm tra định kỳ cũng trở thành cơn ác mộng, vì hàn vốn có tính chất vĩnh viễn. Với đinh tán, mọi chuyện đơn giản hơn nhiều. Các tấm vỏ có thể tháo rời dễ dàng, và khi hỏng hóc chỉ cần thay thế từng phần nhỏ thay vì cả kết cấu. Điều này giúp tiết kiệm đáng kể chi phí và nhân lực trong suốt vòng đời khai thác. Một minh chứng khác cho thấy tầm quan trọng của tán đinh chính là con số khổng lồ về số lượng chúng xuất hiện trên máy bay. Một chiếc F-18 có thể chứa tới 750.000 chiếc đinh tán, còn Boeing 747, chiếc máy bay dân dụng huyền thoại, cần tới 3 triệu chiếc. Những con số này không chỉ gây ấn tượng, mà còn khẳng định rằng tán đinh không phải là giải pháp chấp vá hay tạm bợ, mà chính là nền tảng của toàn bộ kết cấu hàng không. Tất nhiên, không phải tất cả đinh tán đều giống nhau. Trong thiết kế, chúng được phân loại thành đinh tán đầu lồi và đinh tán đầu chìm. Đinh tán đầu lồi có thể là dạng bán cầu, dẹt hoặc hình nón cụt, thường được sử dụng ở những vị trí bên trong hoặc nơi không chịu yêu cầu khắt khe về khí động học. Tại đây, ưu tiên là độ bền cơ học, nên việc bề mặt không hoàn toàn phẳng không ảnh hưởng nhiều. Ngược lại, ở những khu vực bên ngoài thân máy bay, nơi mọi chi tiết đều tác động trực tiếp đến luồng khí, đinh tán đầu chìm được ưu tiên. Loại này giúp bề mặt liền mạch, giảm lực cản khí động học tới 3%. Như vậy, dù bề ngoài có thể thấy nhiều điểm gồ ghề, thực tế khi sờ tay vào, khó có thể cảm nhận được vị trí của chúng. Vật liệu chế tạo đinh tán cũng rất đa dạng. Đinh tán hợp kim nhôm thường được dùng để ghép các chi tiết bằng nhôm, vì có tính chống ăn mòn tương đồng, đảm bảo liên kết bền lâu trong môi trường ẩm ướt. Với các vị trí chịu tải trọng lớn hoặc nhiệt độ cao, đinh tán hợp kim titan là lựa chọn tối ưu nhờ độ bền vượt trội, khả năng chịu nhiệt và chống ăn mòn tốt. Tuy nhiên, vì giá thành cao, chúng thường chỉ xuất hiện ở những bộ phận gia cường, như càng hạ cánh hay khung xương chịu lực.
Ngoài ra, còn có sự khác biệt giữa tán nguội và tán nóng. Tán nguội thực hiện ở nhiệt độ thường, thường dùng cho hợp kim nhôm, nơi vật liệu mềm hơn. Khi tán, thân đinh dẹp ra và khít chặt với lỗ khoan, tạo độ kín khít cao. Ngược lại, tán nóng áp dụng cho vật liệu cứng như titan. Đinh tán được nung ở 200 đến 500 độ C, sau đó cắm vào lỗ ghép. Khi nguội, chúng co lại, siết chặt mối nối. Tuy nhiên, do co ngót, độ kín khít của tán nóng kém hơn, bù lại độ dẻo dai lại vượt trội. Trên các chiến đấu cơ, kích thước đinh tán phổ biến từ 2,38 đến 9,525 mm, phù hợp với tán nguội. Chỉ những chi tiết lớn hơn 10 mm mới cần dùng tán nóng. Nhìn tổng thể, 3 ưu thế nổi bật, không biến dạng linh kiện, khả năng chịu tải và chống mỏi, cùng sự tiện lợi trong bảo dưỡng, đã khiến tán đinh trở thành giải pháp mặc định trong chế tạo hàng không hiện đại. Không có nó, việc duy trì những cỗ máy phức tạp, hoạt động trong môi trường khắc nghiệt như chiến đấu cơ gần như là bất khả thi. Chính vì vậy, cho đến nay, bất chấp sự phát triển của các phương pháp hàn tiên tiến, tán đinh vẫn là trụ cột không thể thay thế. Nếu như MiG-25 và SR-71 phản ánh hai triết lý thiết kế đối lập trong chiến tranh lạnh, thì bước sang thế hệ chiến đấu cơ thứ 5, câu chuyện về đinh tán lại được viết tiếp theo một hướng hoàn toàn khác. Lúc này, không chỉ yếu tố tốc độ, mà khả năng tàng hình, tính cơ động, khả năng sống sót trên chiến trường hiện đại mới là những mục tiêu hàng đầu. Và ở đó, công nghệ tán đinh vẫn hiện diện, nhưng được xử lý tinh vi hơn nhiều để phù hợp với yêu cầu thế kỷ 21. Hãy bắt đầu với Mỹ, quốc gia luôn đi đầu trong công nghệ tàng hình. F-22 Raptor và F-35 Lightning II là hai chiến đấu cơ thế hệ 5 tiêu biểu, trong đó F-22 ra đời trước nhưng F-35 mới là đỉnh cao của sự tinh xảo trong xử lý bề mặt. Trên F-22, các đinh tán được chế tạo ở dạng đầu chìm, sau đó phủ bằng lớp sơn hấp thụ sóng radar, LAM. Điều này giúp máy bay trông phẳng mịn, giảm phản xạ radar đáng kể. Tuy nhiên, khi quan sát kỹ, đôi khi vẫn có thể phát hiện sự tồn tại của đinh tán. Đến F-35, mọi thứ đã được nâng lên một tầm cao mới. Mỗi chiếc F-35 sử dụng khoảng 50.000 đinh tán, nhưng tất cả đều được lắp đặt chìm, mài phẳng tuyệt đối và phủ thêm lớp vật liệu hấp thụ sóng radar. Nhờ vậy, bề mặt thân máy bay gần như liền mạch, khiến việc phát hiện bằng mắt thường trở nên cực kỳ khó khăn. Đây chính là lý do F-35 được coi là chuẩn mực của tàng hình trong thế hệ máy bay chiến đấu hiện đại. Trái ngược với Mỹ, Trung Quốc và Nga lại có cách tiếp cận khác. Với Trung Quốc, J-20 là chiếc chiến đấu cơ thế hệ 5 đầu tiên, được thiết kế với ưu tiên lớn nhất là tàng hình và tầm hoạt động xa. J-20 áp dụng nhiều đinh tán đầu chìm, kết hợp với vật liệu composite, chiếm tới hơn 20% cấu trúc. Sau đó, toàn bộ được phủ lớp hấp thụ sóng radar. Trên hình ảnh công bố chính thức, J-20 có bề mặt mượt mà, khó phát hiện đinh tán. Nhưng ở một số ảnh chụp cận cảnh, dấu vết đinh tán vẫn xuất hiện, cho thấy công nghệ xử lý bề mặt của Trung Quốc chưa đạt đến độ tinh vi như Mỹ. Dù vậy, đây vẫn là bước tiến lớn, đưa Trung Quốc trở thành một trong số ít quốc gia có thể tự thiết kế và chế tạo máy bay tàng hình thế hệ 5. Nga, với Su-57, lại một lần nữa thể hiện triết lý thực dụng. Khác với Mỹ và Trung Quốc, mục tiêu của Su-57 không phải là đạt khả năng tàng hình tuyệt đối, mà là cân bằng giữa tàng hình, cơ động và hỏa lực. Vì vậy, trên Su-57 vẫn còn có thể thấy nhiều đinh tán lộ ra, đặc biệt ở những vị trí ít quan trọng về khí động học. Chỉ những khu vực cần giảm phản xạ radar mới được sử dụng đinh tán đầu chìm. Nga chấp nhận việc để lộ một phần đinh tán nhằm giảm chi phí sản xuất và tập trung nguồn lực cho công nghệ khác, nổi bật là hệ thống điều khiển vector lực đẩy 3D. Nhờ đó, Su-57 có khả năng siêu cơ động mà F-35 không thể sánh bằng. Đây chính là minh chứng cho triết lý ưu tiên chiến thuật và tính linh hoạt hơn là đầu tư toàn diện cho tàng hình. Ngoài ba cường quốc trên, châu Âu cũng theo đuổi con đường riêng với Rafale của Pháp và Eurofighter Typhoon. Cả hai đều thuộc thế hệ 4.5, chưa đạt tới tàng hình tuyệt đối như F-35, nhưng đều áp dụng triệt để kỹ thuật đinh tán đầu chìm và vật liệu composite. Rafale có tới hơn 70% bề mặt thân vỏ chế tạo từ composite và hợp kim nhôm, trong khi Typhoon sử dụng khoảng 40% composite để tối ưu trọng lượng. Điều này cho thấy, dù chưa đạt đến mức vô hình như F-35, nhưng các nước châu Âu vẫn hướng tới xu thế chung, giảm thiểu số lượng đinh tán lộ ra ngoài, đồng thời áp dụng kỹ thuật xử lý bề mặt tiên tiến để duy trì hiệu suất khí động học. Một xu hướng rõ rệt trong ngành hàng không hiện nay chính là gia tăng tỷ lệ vật liệu composite trong cấu trúc máy bay. Trên F-35, vật liệu này chiếm tới 35% trọng lượng khung, giúp giảm đáng kể số lượng đinh tán cần thiết. Composite mang đến lợi thế nhẹ, cứng và có thể đúc thành khối phức tạp mà không cần quá nhiều mối ghép. Tuy nhiên, nó cũng có hạn chế, chi phí sản xuất cao, khó sửa chữa tại hiện trường, và khi hư hỏng thường phải thay thế nguyên khối thay vì sửa chữa từng phần. Điều này khiến đinh tán vẫn giữ vai trò quan trọng ở các vị trí chịu lực lớn hoặc cần khả năng tháo lắp linh hoạt.
Vậy tương lai của đinh tán trên chiến đấu cơ sẽ ra sao? Có thể dự đoán một số hướng phát triển. Thứ nhất, việc kết hợp đinh tán với keo công nghiệp tiên tiến sẽ giúp tăng độ kín khít và giảm rung động. Thứ hai, công nghệ hàn ma sát khuấy FSV có thể được ứng dụng ở một số chi tiết vỏ lớn để giảm số lượng đinh tán mà không làm biến dạng vật liệu. Thứ ba, quy trình tán đinh sẽ ngày càng tự động hóa và robot hóa, với cảm biến siêu chính xác giúp giảm sai số sản xuất gần như bằng không. Thứ tư, công nghệ in 3D kim loại hứa hẹn tạo ra các khối cấu trúc nguyên vẹn, hạn chế mối ghép. Tuy nhiên, in 3D hiện nay vẫn quá đắt đỏ để thay thế hoàn toàn. Tất cả những xu hướng trên đều cho thấy một điểm chung, dù công nghệ mới không ngừng phát triển, đinh tán vẫn chưa thể bị thay thế. Lý do rất đơn giản, chúng rẻ, bền, dễ sửa chữa và cực kỳ đáng tin cậy. Từ F-22, F-35, J-20 đến Su-57, từ Rafale đến Typhoon, đinh tán vẫn hiện diện như một biểu tượng của sự bền bỉ trong hàng không quân sự. Chúng có thể ít đi, được che giấu tinh vi hơn, hoặc kết hợp với công nghệ hiện đại, nhưng chắc chắn chưa thể biến mất. Nhìn lại hành trình phát triển của ngành hàng không quân sự, từ những chiếc MiG-25 bằng thép không rỉ nặng nề cho tới F-35 bóng loáng với lớp vỏ gần như không một vết ghép, có thể thấy rằng công nghệ thay đổi không ngừng nhưng đinh tán vẫn luôn tồn tại. Lý do rất rõ ràng, chúng rẻ, chắc chắn, dễ bảo dưỡng và cực kỳ tin cậy. Những chiếc đinh tán nhỏ bé tưởng chừng đơn giản ấy lại là nền tảng để giữ vững toàn bộ khung thân của cỗ máy bay trị giá hàng trăm triệu đô. So với hàn, vốn nhanh hơn và kín khít hơn, đinh tán mang lại sự ổn định và linh hoạt vượt trội trong môi trường khai thác khắc nghiệt. Một vết nứt ở mối hàn có thể nhanh chóng lan rộng, nhưng với kết cấu đinh tán, nguy cơ đó được hạn chế đáng kể. Hơn thế nữa, đinh tán cho phép tháo lắp và thay thế từng phần, giảm thiểu chi phí bảo dưỡng trong suốt vòng đời 10 đến 20 năm của chiến đấu cơ. Chính vì vậy, dù các công nghệ mới như hàn ma sát khuấy, keo công nghiệp hay in 3D kim loại đã và đang được nghiên cứu, chúng vẫn chưa thể thay thế hoàn toàn vai trò của đinh tán. Khi nhìn vào những thế hệ tiêm kích hiện đại, sự khác biệt trong triết lý thiết kế cũng phản ánh rõ ràng cách mỗi quốc gia lựa chọn con đường riêng. F-35 của Mỹ với hàng chục nghìn đinh tán chìm, mài phẳng, phủ vật liệu hấp thụ radar thể hiện sự đầu tư tối đa cho tàng hình. J-20 của Trung Quốc cũng đi theo hướng đó, dù chất lượng xử lý bề mặt còn chưa đồng đều. Su-57 của Nga lại chọn sự thực dụng, chấp nhận để lộ một phần đinh tán nhằm giảm chi phí và tập trung vào ưu thế siêu cơ động với động cơ vector lực đẩy 3D. Trong khi đó, các dòng máy bay châu Âu như Rafale hay Eurofighter Typhoon lại khai thác triệt để vật liệu composite kết hợp đinh tán chìm, cân bằng giữa chi phí và hiệu suất. Điểm chung là tất cả đều không thể bỏ qua đinh tán. Dù ở F-35 gần như vô hình, ở J-20 khó thấy bằng mắt thường, hay ở Su-57 vẫn hiện hữu rõ rệt, chúng vẫn giữ vai trò trung tâm trong việc duy trì độ bền và an toàn. Ngay cả khi vật liệu mới ngày càng phổ biến, từ composite cho đến các hợp kim tiên tiến, các vị trí chịu tải trọng lớn, các khung xương và cấu trúc chính vẫn cần tới hàng trăm nghìn đinh tán. Đó là minh chứng cho sức sống bền bỉ của một công nghệ tưởng chừng lạc hậu nhưng lại không thể thay thế. Có thể trong tương lai, chúng ta sẽ chứng kiến nhiều giải pháp mới như đinh tán kết hợp keo công nghiệp, tán đinh bằng robot siêu chính xác, hay những khối thân máy in 3D nguyên vẹn. Nhưng chắc chắn, hình ảnh những chiếc đinh tán vẫn sẽ tiếp tục hiện diện, âm thầm đảm bảo cho sự an toàn và sức mạnh của những cỗ máy bay siêu việt. Và đó cũng là lý do tại sao, khi nhìn lên bầu trời và thấy những chiếc tiêm kích lao vút đi, chúng ta không chỉ thấy công nghệ hiện đại, mà còn thấy cả sự bền bỉ và tin cậy của những đinh tán nhỏ bé. Nếu bạn muốn tiếp tục khám phá những câu chuyện công nghệ quân sự thú vị như thế này, đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Chúng tôi sẽ mang đến cho bạn những phân tích sâu sắc, những bí mật ít ai biết và những góc nhìn độc đáo về thế giới vũ khí hiện đại. Hãy đồng hành cùng chúng tôi để không bỏ lỡ bất kỳ video nào trong tương lai.